Chào các bạn. Ờ, Hôm nay mình sẽ gắn mấy cái bánh xe này vô cái chân ghế này để cho nó dễ di chuyển, dễ đẩy đi. Cái này một cái là khoảng 10.000. Thì đây mình mua một đống cái, thì bốn cái chân đây là khoảng 40.000. Mua thêm cái con vít để bắt vô đây. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị bắt nó. Để bắt cái bánh xe này vô cái chân ghế, vô cái chân bàn á, đầu tiên á chúng ta sẽ dùng bút lông để chúng ta canh cái vị trí khoan. Một chút chúng ta sẽ dùng máy khoan để khoan, chúng ta phải đánh dấu cái vị trí của nó. Sau khi đánh dấu xong rồi á, chúng ta sẽ dùng máy khoan và mũi khoan. Mình phải khoan cái lỗ trước để mình bắt vít cho nó dễ. Khoan khoảng vừa tầm đây thôi nha các bạn. Đây con vít này của mình nó cũng nhỏ. Sau khi khoan xong rồi á, chúng ta sẽ bắt đầu bắt vít. Sau khi đã bắt chắc chắn rồi á, thì bây giờ mình sẽ lật cái bàn lại để thử coi cái bánh xe nó có hoạt động hay không. Rất là tốt nha các bạn, hoạt động rất là tốt, rất là tốt. Rất là ok. Dạ xong rồi các bạn, bye.